Chào các bạn, chiếc kính bung mất vít bắt gọng, chắc không phải là trường hợp hiếm gặp các bạn nhỉ? Điều này dẫn đến sự bất tiện nhất định, đặc biệt với người lớn tuổi. Và đây là hộp vít, khoảng 600 chiếc, với các kích cỡ để bắt gọng kính, tặng kèm chiếc tuốt nơ vít nhỏ chuyên dụng. Giá rẻ giật mình, có 28.000, mua trên Shopee. Và để tự làm việc này tại nhà, không thể thiếu một chiếc kính lúp, loại tự chế. Vậy là chỉ một lần tự sửa gọng kính, hộp vít 600 chiếc có thể coi là hết khấu hao và đã hoàn đủ vốn.